Xin được kính chào tất cả quý vị. Thưa quý vị, thì thời gian gần đây Như Trẻ của cuộc chia ly đang xử lý khá nhiều trường hợp chia ly mà nguyên nhân là cha mẹ cho con đi làm con nuôi. Dạ, những trường hợp ly tán như vậy thì thường là chứa rất là nhiều mặc cảm, chứa rất là nhiều tủi thân. Đặc biệt là khi mà trong xã hội của chúng ta thì cho đến tận lúc này vẫn chưa có được một cái cách nhìn nhân ái hơn với những người đang đi làm con nuôi, và cũng không thông cảm hơn với những bậc cha mẹ đẻ ra họ. Những người mà vì muôn vàn lý do mà chúng ta không thể nào nhận thức hết được thì phải gửi con của mình vào vòng tay của những người ngoài với lý do là để cho con có một cuộc sống tốt đẹp hơn. Và trong chương trình Như Trẻ có cuộc chia ly số 113 ngày hôm nay thì sẽ có hai câu chuyện cùng một tập hồ sơ là cho con nuôi. Tuy rất khác nhau về lý do phải cho con đi, nhưng lại có rất nhiều điểm giống nhau về thời gian và về không gian. Từ khu phố Đông Hòa, thị trấn Củng Sơn, huyện Sơn Hòa, tỉnh Phú Yên, có một lá thư được gửi đến chúng tôi. Người viết là chị Phan Thị Bích Liên, 42 tuổi. Gia đình tôi có ba mẹ và 4 chị em tôi. Năm 1972, ba tôi bị lật xe chết. Mẹ đưa 4 chị em tôi lên Buôn Mê Thuột ở nhờ nhà ông Hoàng Hữu Hỷ và bà Nguyễn Thị Ngọc Lệ. Anh là con trai út của cô Hoa. Dạ, cô Út. Ông bà nhận 4 chị em tôi làm con nuôi vì ông bà không có con. Chúng tôi gọi bà Lệ là má và gọi mẹ đẻ là Vú. Sống chung một thời gian, đến tháng 4 năm 75, mẹ ruột chúng tôi dự định đưa chúng tôi về quê ở Sơn Hòa, Phú Yên. Ông bà Hỷ bèn xin một đứa. Lúc đó mẹ tôi đành đền ơn đáp nghĩa ông bà bằng cách định cho tôi ở lại. Nhưng trong bữa ăn chia tay, chị Thu tôi còn gọi là gái ăn chậm quá mà chị bảo chị muốn ở lại, nên mẹ tôi để chị làm con nuôi ông bà Hỷ. Năm đó chị lên 10. 2 tháng sau, mẹ tôi từ Phú Yên lên Buôn Mê Thuột định xin chị về vì nhớ con quá, nhưng ông bà Hỷ đã chuyển đi đâu mất. Sau khi giải phóng xong sau 75 thì gia đình thì cũng vẫn còn đủ, nhưng mà gia đình thì có về quê, nhưng mà trong khi đó là đỡ lại bà chị. Là mẹ cũng già yếu rồi nhưng mà rất là hy vọng. Quê quán tại Phú Yên đây, ông đi quân dịch rồi, ông chết ở trên Con Tum hay là cô gì đấy, rồi nó chở xuống dưới, nó chở xuống Tuy Hòa kia, tôi trông có ông bữa 27, rồi vô Sông Mau ấy, rồi cái rồi vô tới Nha Trang, cái đằng cái mà biểu vô Nha Trang với Phan Rang ấy, rồi lật xe chết thằng con tôi 15 tuổi, con đầu ấy, lần thứ hai đấy. Tôi đau khổ lắm, tôi không có biết ngỏ gì hết, cũng như là lộn cuồng lộn điên, đầu óc rồi tôi không nghĩ gì nữa hết. Còn lại là Phan Thị Hái này, nhiều Phan Thị Vách Thu, Phan Thị Vách Liên, Phan Quang Hiền ấy. Thì ở hầu ơi ông bà đấy thì mình lớn thì ông bà đấy bị chợ rồi bà dẫn mình đi, còn hai đứa em mình lúc nào cũng ở nhà, ba đứa ở nhà, nhưng bà đóng cửa bà nhốt miết trong nhà không có đi đâu hết. Cả trong mấy chị em là bà mẹ đấy thương chị hơn. Thầy cứ mấy nghi là sắp cho đi về là cứ nói bỏ con lại chứ không có đợi dẫn đi về quê, mình cũng không biết gì hết. Chừng sau khi là quả sau mình là được đi về. Con đấy nó không có gì à. Con đây là công long. Nó không có gì à. Con đấy phải tôi đi vô cái ốm. Nó không đi sao? Nó muốn ở với vợ chồng ông đấy. Để nói đâu có gì à. Đi ra đi về thì nó còn đem cái chai dầu ra, nó đưa rồi nói thôi giờ đi về với má đúng không? Nó nói không, con đi chụp chai dầu, nó nói con đi vô, con có đi về với má. Nó còn không đi, ý là nó nói hầu gỡ là mấy chị em rồi bà không có con ấy là thế bà tậu thôi, nó ở lại với bà cho vui. Rồi sau khi mà quay về quê rồi, động lực nào khiến bà đi quay lại ngược lên Buôn Mê Thuột thì gì thôi Đức Thu? Tôi sợ nó ở trển nó nhớ tôi, là tôi lên trển mà không có đấy. Từ đã tới nay là cậu biết không? Tôi ốm với ai? Ốm nó đây ạ. Không gì đâu, nghĩ nó nằm đêm, nghĩ nó mà không có mấy đứa con, không có chỉ mình nó ở đâu. Giờ cũng nhờ mấy cậu chương trình mấy cậu đi tìm giùm nó, chứ giờ tôi còn không biết nó sao.
Nghĩ bây giờ cũng sống cũng mấy năm, nghĩ không đi gặp em nữa bây giờ. Mẹ già cũng không đi gặp con. Vâng, thưa quý vị, như vậy là theo những thông tin mà gia đình bà Hoa đã gửi cho chương trình trong bức thư này thì vào thời điểm mà bà Hoa phải chia tay với con là Bích Thu, cái thời điểm đó là vào năm 1975 và 43 năm về trước đó. Địa điểm thì là ở cây số 5 Buôn Mê Thuột. Người nhận thì là ông Hoàng Hữu Hỷ, đi lính đóng quân tại đó, và vợ của ông thì là bà Nguyễn Thị Ngọc Lệ. Như vậy thì hướng tìm kiếm ban đầu của chúng tôi là tìm ra ông Hỷ hoặc là thân nhân của ông. Sau đó thì tìm cái thông tin về người con gái nuôi. Để làm được việc này thì chúng tôi đã nhờ sự giúp đỡ của các cán bộ hồ sơ nghiệp vụ A93. Rồi sau đó thì đội trưởng đội tìm kiếm như trên của Chile Hoài Phong đã lên tới công an Đắk Lắk để tiếp cận một nguồn thông tin duy nhất mà có ghi về ông Hoàng Hữu Hỷ. Cái nguồn thông tin này thì được ghi vào năm 1978. Cái nguồn thông tin thì cho biết là ông Hoàng Hữu Hỷ đã có một người vợ sau chứ không còn chung sống với bà Ngọc Lệ nữa, và ông đã chuyển đến quốc Nia để làm rẫy sinh sống. Lần theo thông tin này thì chúng tôi gặp một cái sự thất vọng rất là lớn. Tức là chúng tôi biết là năm 2000 thì ông Hoàng Hữu Hỷ đã mất, và người vợ sau của ông thì không còn ở địa phương nữa, đã bỏ đi đâu không biết. Thông tin về bà Ngọc Lệ thì không có, và tuyệt nhiên không có một dấu vết nào thông tin về người con gái nuôi của ông bà cả. Cuộc tìm kiếm đến đây thì là rơi vào ngõ cụt và chúng tôi phải tìm một hướng đi mới. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ cùng trở lại Củng Sơn, huyện Sơn Hòa, tỉnh Phú Yên. Chưa đến nhà bà Hoa lần nữa mà tới một gia đình có người cha đăng ký tìm con gái mà ông đã phải cho đi cho con được sống từ lúc chị mới chào đời, thưa quý vị. Tại thị trấn Củng Sơn này cũng không còn nhiều người biết, ông Lê Trọng Hường từng phụ trách bưu điện Sơn Hòa ngay sau ngày thống nhất. Rồi ông đi chữa bệnh sốt rét ngoài Bắc và trở về phụ trách nhà máy điện của huyện cho đến khi về hưu. Giờ đi tìm á, cái nhà thống nhất đi tìm coi. Có cái hình nhỏ rồi đủ làm sao. Càng ít người biết đến nỗi mất mát trong thời chiến của ông. Gia đình nhỏ đầu tiên của ông đã tan tác không còn gì vào năm 1966. Này nó phá rừng, nó trồng mì hết rồi. Giờ đây, chính các con sau của ông đang giúp cha đi tìm người chị gái phải cho đi từ lúc sơ sinh. Trong kháng chiến, cao nguyên Vân Hòa gồm 3 xã Sơn Long, Sơn Định và Sơn Xuân, huyện Sơn Hòa, là căn cứ vững chắc của tỉnh ủy Phú Yên kể từ năm 1960. Cũng vào năm đó, ông Hường gặp người vợ đầu của mình là bà Đỗ Thị Cháu khi cùng lên chiến khu. Bà là cháu gái của ông Ngô Ngọ, một chỉ huy hậu cần anh dũng. Còn ông Hường khi đó là một cán sự trưởng, kiểu như là trưởng thôn. Bạch hổ, bạch mã, rồng xanh. Mà nó dí cái đây lên Ba Lao luôn, Ba Lỏng luôn. Đạn bom vậy nó râu trên đầu. Bám trụ còn lại có mình hai vợ chồng với mấy đứa con thôi cháu mấy có đứa con thôi. Nữa mấy thằng du kích nữa. Bà cháu vừa sinh xong con gái thứ hai thì bị sức ép của bom mà mất. Đứa con gái đầu lòng của ông bà thời điểm đó bị kết lị, không có thuốc, cũng mất đi theo mẹ. Còn ông Hường bồng con gái mới sinh đỏ hỏn, gạt nước mắt kiếm sữa cho con. Nếu không có người nuôi đấy là nó chết rồi giàu. Nó cũng chết, nó còn đỏ chét mà. Nó còn mình ẩm về là cứ mua sữa chim đấy mà trậu lắm cho rồi cháy nhà luôn. Cứ để chim đấy rồi cứ không có cái thứ bình thủy nó cũng khổ đấy. Thì cứ làm cái nó cây gọc cho nó khối. Cho mẹ coi gì là khối nó bay nó thả xuống. Gió Nam bất cháy luôn nhà luôn, cháy luôn hết luôn. Vậy thành là phải đem cho bà Kính đây. Bà Kính bà nuôi bà lên trên Cung Sơn bà cho lại ngẫu. Cái bà vợ ông Thượng là không có con. Rồi bà Mân nói với bà Kính, bà nói thâu đây cho bà. Suốt mấy năm, ông vẫn theo dõi con gái thông qua nguồn tin hợp pháp. Biết bà Hoa và ông Thưởng đã chia tay, bà Hoa mang con vào Sài Gòn. Vừa thống nhất đất nước, ông Hường từ chiến khu vào ngay Sài Gòn tìm con 2 lần mà không tìm ra.
sao biết cái đó có còn học. Nó có còn học cái gì nó mấy bà gì nó mừng lắm. Nó bà gì nó còn mừng lắm. Cái bóng của mẹ nó là bà gì nó lấy đầu. Mấy bà gì lấy chứ bà quen á, lấy chứ. Biết nó này là năm mấy tuổi rồi. Bây giờ con gái còn không? Nếu còn không, còn là về ra ông ba bực lắm, thấy không? Bà ngoại chết rồi, bà ngoại trông lắm, mà không thấy cháu giờ. Thế mà bây giờ mấy bà gì mày còn về đây nó bực lắm thôi. Thế thôi. Còn nếu còn vậy thì mày về tao bực lắm, tao bực chứ. Dạ. Cái đoạn này là lúc chúng tôi vẫn còn đang đi tìm, chưa có kết quả đâu, nhưng mà nói với ông là ông tưởng tượng đi, nếu như mà ông tìm được con gái thì ông nói gì với con, và ông nói thế đấy. Dễ thương. Vâng, cái việc tìm kiếm một người mà được cho đi từ lúc sơ sinh, vừa mới sinh được có 2 tuần tuổi được cho đi, lại là từ 52 năm về trước vào năm 1966, thì chắc chắn là một cuộc tìm kiếm rất là khó khăn. Nhưng mà hôm nay chương trình đã mời ông với mời cả các anh các chị. Ở đây có chị Nga, chị Nhật, anh Bảo là con của ông. Tới đây thì chắc chắn là phải có tin vui rồi ạ. Và có một cái chi tiết mà với cuộc tìm kiếm thì nó có vẻ không quan trọng lắm, nhưng mà nó lại gợi rất là nhiều cái cảm xúc. Đó là tấm hình. Đúng rồi. Dạ, cái tấm hình này là tấm hình duy nhất về con gái của ông đúng không? Cái này cô này này. Dạ. Trò này. Sầu. Dạ. Con gái ông đấy. Và cái bức hình này chị có biết là ông đã nhận được lúc nào? Dạ, cái bức hình này là sau giải phóng á, bé em đi tìm, xong được một người quen cho lại và nói là bé chị này được nuôi và đặt tên là anh Đào, và biết là người cha nuôi á là họ Phạm, là tên Thượng á, là bây giờ người cha nuôi mất rồi. Rồi chị này được mẹ nuôi dẫn đi vào miền Nam. Dạ, tức là cái bức hình này là ông nhận từ nhà hàng xóm của nhà ông Thượng đấy. Dạ, ở dưới Củng Sơn. Và đây bức hình này, đây là bức hình duy nhất mà chắc chắn là nó làm ông yên lòng rất nhiều. Vâng, bởi vì là chắc chắn là chị Đào đang được yêu thương đúng không ạ? Vâng, người mà chúng tôi suy luận là sẽ phải tập trung vào để tìm kiếm thì ở đây chính là bà Huỳnh Thị Hoa và ông Phạm Ngọc Thưởng. Đã được biết tin là ông Phạm Ngọc Thưởng là mất rồi, thì chúng tôi tìm bà Huỳnh Thị Hoa. Và nếu mà tìm được bà Huỳnh Thị Hoa thì chắc chắn là sẽ hỏi được tung tích và manh mối về chị Phạm Thị Anh Đào, như là ông Hường nhớ, tức là người con nuôi là con của ông Hường đấy. Như quý vị đã biết thì từ nửa năm nay thì Như Trẻ của Chile đã nhận được sự giúp đỡ tình nguyện từ các cán bộ chiến sĩ của Cục Cảnh sát đăng ký quản lý cư trú và dữ liệu quốc gia về dân cư, tức là C72 của Bộ Công an. Chân thành cảm ơn các anh ạ, bởi vì là cái quá trình mà tìm kiếm một người rời khỏi Sơn Hòa vào năm 1972 mà không biết là đi đâu thì nó rất là khó khăn. Nhưng mà chính nhờ sự tra cứu của các anh mà chúng tôi đã có manh mối. Và vâng, chúng ta đi tìm bà Hoa. Có một thông tin về bà Huỳnh Thị Hồng Hoa hiện đang sống tại quê gốc, ấp 1, xã Bình Thành, huyện Đức Huệ, tỉnh Long An, cách thành phố Hồ Chí Minh có 60 cây số. Thời chiến tranh, đây là vùng vành đai trắng vì nằm sát biên giới Campuchia. Và trước đây là phía bên trong giáp biên giới là có cái quân y, và cho nên đó là nhà nước ta đã thành lập là khu di tích lịch sử cách mạng Mốc Xanh. Gia đình bà Hoa là gia đình cộng sản. Mẹ bà là mẹ Việt Nam anh hùng, có 3 người con hy sinh, những người khác đều đi bộ đội. Riêng bà Hoa năm 17-18 tuổi bị lộ nên bà phải chạy lánh. Tình cờ bà gặp ông Thưởng đi quân dịch trốn vào Sài Gòn, rồi cả hai thành vợ thành chồng. Phú Yên chính là quê của ông Thưởng. Mấy anh em ở đài truyền hình đến tìm gặp gia đình. Còn đây báo dân đây là bà Tư, những người là người mấy anh đang cần tìm. Dạ, con chào cô. Con là Linh bên chỗ chương trình Tìm Người Thân Như Chia Hệ của Chile của Đại diện Việt Nam.
Tôi thì cái gì tôi cũng nói, nhưng mà ước nguyện của tôi thì chưa có gặp gia đình. Để gặp thử coi tôi biết cái ông già của nó là ai. Thì vì hồi đó tôi không có sinh ai ẩm. Người ta ẩm đó là người ta cho rồi tôi sinh lại. Vậy đó tôi nuôi. Kể như nhiều người sinh lắm nhưng mà không cho. Mà tôi cũng sinh nhiều đứa lắm mà ba nó không cho. Kỳ lạ tôi không hiểu. Tôi mắc nợ, nó mắc nợ tôi cũng không hiểu. Bà đặt tên đứa bé sơ sinh là Hồng Đào, dựa theo tên của mình là Hồng Hoa. Trời ơi cực khổ lắm. Nuôi cái mình cưng nó đó, mình thương nó. Cái tối phải sữa cho uống sữa nóng. Rồi nó bắt đầu cái nó quen. Thì chỗ lỡ nguội không dám kêu nó, lỡ nguội cái nó lè rồi. Nó không nuốt. Ở Sơn Hòa được 5-6 năm, ông bà giận nhau. Bà bế Hồng Đào vào Nam, làm thuê làm mướn nuôi con. Mấy năm sau, bà mang con về Bình Thành quê nhà sinh sống. Khi bà có gia đình mới, có 3 người con, Hồng Đào vẫn là đứa con yêu dấu nhất, được bà bao bọc nhiều nhất. Mà nuôi, trời ơi, nói tới nó là nuôi vất vả lắm. Rồi cái nó đau, nó bệnh đến độ mà con mắt nó không thấy đường. Trị đã rồi cái cứ là mỗi năm vậy. 30 Tết cũng đau một gà. Cái lệ của người ta mà. Rồi mình cũng bắt trước. Cái bắt đầu cái 6 tuổi cũng mới đầu heo. 12 tuổi cũng con heo. Mà nó đau vất vả lắm. Còn mấy đứa con tôi khỏi. Bú bên đây quăng bên kia ngủ. Sáng là tôi xuống giường rồi tôi lo đi kiếm gạo rồi. Thành ra không có ai, còn nó không có khổ. Cho tới nữa là 6 tuổi rồi mới hết đèn em. Mà không ngờ nó giờ nó có phước, nó cũng gặp gia đình, nó gặp kiếm được tôi cũng mừng. Sau này tôi có chết tôi cũng yên thân rồi, tôi không lo nữa. Tôi không có tính con Đào nào có gia đình nhìn đâu. Bởi vì tôi sinh nó không có gốc gác, không có ai cho tôi hết, mà chỉ có người dân với người dân thôi, mà tôi đâu có tính là nhìn. Tôi nhìn là tôi mất đứa con rồi tôi phiền lắm á. Nói thí dụ bên đó nghèo không nói gì, ta giàu có người ta bắt con tôi đi sao. Vâng. Chú và các anh các chị ạ, tức là khi mà chương trình tiếp cận với cô Hoa thì đầu tiên là cô không có tiếp đón đâu. Đây là lần đầu tiên mà có nhân vật của chương trình lại không có tiếp đón như chị Hải của chị Ly. Vâng, bởi vì là cô sợ mất con. Cô là người mà yêu thương chị Đào còn hơn cả 3 đứa con sau này của mình nữa. Nhà cắt hẹp bán bó vậy mấy ngàn, có 5.000 nó tiền. Chị Đào sống với con trai trong căn nhà mà mẹ cho tiền để xây trên đất của mẹ. Chị dồn tình yêu thương cho con, y hệt như bà Hoa đã dồn yêu thương cho chị vậy. Bà Hoa luôn coi chị là chậm chạp hơn những đứa em. Còn chị thì việc gì cũng đều nghe lời mẹ, không bao giờ để mẹ phải buồn. Giờ hồi đó thì khổ vất vả, giờ đỡ rồi. Mẹ cho đất cất nhà nè, đỡ vậy lắm nè. Chị tính cất không nổi, nhà sập á, tính cất không nổi, mẹ có bán được đất, mẹ cho tiền cất nè. Nó mừng dữ lắm, ngủ không được luôn á. Con chị thì nó cũng làm giỏi lắm, nó làm mướn làm thuê á, xịt thuốc rồi để phân để giống rồi em. Xịt thuốc quá sợ nó bệnh nè, mà giờ không xịt thì không được. Thương 28 tuổi mà. Tại hai vợ chồng chị không duyên không nợ đó. Rồi thôi à. Mẹ nói thôi chồng đi, mẹ cho đất cho ruộng làm, chứ ở với nó khổ á. Rồi thôi về đây chuyển lời mẹ về đây sống, mẹ cho đất chi đất đó. Thôi ráng nuôi con, không dám bước thêm bước nữa. Vô phước rồi chị không dám. Rồi sống gì thương con vì con. Chị có biết là ai đang tìm mình không ạ? Có ba chị tìm chị. Rồi sao chị biết được ba chị là tìm chị? Trong linh tính á, nghĩ không có khi nào ba tìm chị hơn.
Mẹ kể nói hồi đó mẹ chết rồi còn ba cho mà suy nghĩ nói không biết chắc ba sợ chiến tranh chết thôi, chị muốn nghĩ là tiền. Mười mấy tuổi, mẹ nó 18 tuổi mẹ mới nói. Hồi nhỏ thì nghe mấy gì nói thôi không nghi thôi. Tại mẹ nuôi nè, nói mẹ ruột chết á, thương lắm. Có mấy chị biết á, chữ á, mấy chị kêu mày viết thơ vở gì đài, chị cũng nói thiệt, em không có biết chữ rồi em viết. Mà có biết ba ruột tên gì đâu mà viết. Biết gì hỏi mẹ làm chi, mẹ nuôi rồi hỏi nữa, cho mẹ tuổi rồi em, chị không dám hỏi. Một người biết nghĩ đến cội nguồn như chị chắc chắn phải là người đang rất biết ơn và yêu quý những người nuôi dưỡng bảo bọc cho mình. Thế nhưng những người thân của chị vẫn có chút chạnh lòng. Bao nhiêu tuổi thì mới biết được là mười mấy tuổi. Thương mấy em của mình vậy lắm. Mấy đứa em của mình cũng mến á, sợ đi không có về á, sợ vậy thôi. Mẹ cũng sợ á, thương lắm. Chị cũng hồi hộp lắm á, nửa mừng nửa run nữa, sợ. Trời ơi, để sống tới giờ suy nghĩ vậy đó, suy nghĩ trong bụng. Sống tới giờ tìm con, giữ dằn. Khi nghe tin là ba cha ruột mình tìm rồi, chương trình bây giờ từ hôm nay cũng xác nhận với chị là cha ruột mình tìm chị. Thì không biết là bây giờ chị mong muốn điều gì nhất? Muốn gặp mặt cha ruột mà. Chị có muốn nói gì với cha của chị? Muốn nói phải ba nhìn kỹ coi phải con ruột không. Hỏi vậy thôi. Cái chị hả biết á, hỏi coi mẹ chết hồi đó chết bao nhiêu, lúc nào. Có khi chị dỗ, chị cũng có dỗ mà chị không biết ngày tháng gì đâu cúng. Ông quay lại đằng sau đi. Ông quay ở đằng sau đi. Chứ mẹ ở đâu? Bây giờ con ở đâu? Con ở trong nước quê. Là mẹ đó bà. Bà. Đúng rồi, bà này. Đây là bà nuôi. Bà nuôi. Bây giờ con ở đâu? Bây giờ con ở với mẹ cô, mẹ nuôi cô. Dạ được rồi thì mình sẽ dẫn các cô nuôi đây Mẹ cô, mẹ nuôi cô. Bà đây bà nuôi hả? Dạ, mẹ nuôi cô. Mẹ ruột ơi. mẹ thì mất rồi nhưng đây có hai gì. Để mất hết Mẹ chị là bà nội của cháu. Khi mà sinh ra, chị vừa mới sinh ra thì bị sức ép của bom mà mất. Nhưng mà hai bà dì vẫn chờ, và bà ngoại đến gần đây thì vẫn còn chờ. Bà mất rồi.
mang tới sức sống cho mỗi công trình. Cùng với công trình trường tồn mãi mãi qua thời gian. Thép Pomina, cốt lõi sự sống. Cuộc sống tốt đẹp vì ta có nhau. Hãy cho ta được sát cánh bên lắng nghe tiếng bạn. Bạn ơi, và ta đồng hành. Cùng ta đồng hành. Cao huyết áp là nguyên nhân chính của tai biến mạch máu não, nhồi máu cơ tim. Hạ áp ích chân chiết xuất từ địa long, natokinat và thảo dược giúp ổn định huyết áp, phòng ngừa tai biến. Có hạ áp ích chân, cả nhà tôi luôn yên tâm. Hạ áp ích chân ổn định huyết áp, phòng ngừa tai biến. Sản phẩm không phải là thuốc, không thay thế thuốc chữa bệnh. Người trong hình là ông Thân, năm nay 80 tuổi, thất lạc gia đình từ nạn đói 1945. Ông nhớ cha ông được gọi là ông Trùm Thứ. Ông có 3 người anh, tên là Thông, Tý và Dần. Tiếp đó là một chị gái tên Suốt, còn ông tên là Thân. Nhà ông ở gần nhà thờ Phát Diệm. Anh em ông thường chạy chơi qua cây cầu ngói. Vào năm đói 1945, ông theo mẹ đi kiếm ăn, tới cầu Hàm Rồng Thanh Hóa thì mẹ bị chết đói, còn mình ông lang thang cho đến khi có người nhận nuôi. Với những thông tin mà ông Thân cung cấp, chúng tôi mong ai hiện đang ở huyện Kim Sơn, Ninh Bình là con cháu của các cụ Thông, Tý, Dần, Suốt, hãy lên tiếng để chúng tôi tiếp tục xác minh, giúp ông Thân được trở về thăm quê hương theo nguyện vọng cuối cùng của ông. Cũng bị thất lạc trong nạn đói 1945, bà Dung không nhớ được tên thật của mình là gì, chỉ nhớ nhà ở Thái Bình. Trong ký ức của bà, có người hàng xóm làm bánh cuốn và bánh đa, nhà có dạng tre xanh và cái ao bên ngõ. Một lần đang ngồi trên đường thả chân xuống, bị con chó đẻ cắn, nay bà vẫn còn vết sẹo ở bắp chân. Khi nạn đói diễn ra, nghe tiếng mõ phát trần từ chợ Bo, Thái Bình. Mẹ bà đi trước, rồi bà lết theo, nhưng không tìm được mẹ. Lúc đó bà mới khoảng 5-6 tuổi, nên không biết đường về nhà, đành hoảng sợ lang thang trong địa ngục trần gian của nạn đói đấy, cho đến lúc được một người tốt bụng mang về nuôi. Nay chúng tôi mong các dòng họ quanh chợ Bo, thành phố Thái Bình, xem lại trong dòng họ của mình có trường hợp nào tương tự như vậy không, cho chúng tôi được biết. Người trong ảnh, ông Kim, mong tìm mẹ và các em, ly tán từ khi mẹ mang ông cho một gia đình người Dao làm con nuôi vào khoảng năm 1957, khi ông mới 3 hoặc 4 tuổi. Trí nhớ đầu tiên của ông là hình ảnh mẹ dẫn ông và em gái đi cho, từ đầu cầu Cốc Lếu lên ngã ba đường rẽ đi Bát Sát ở tỉnh Lào Cai. Tới Bản Phiệt, ông Kim được gia đình cụ Phùng Vân Ngang và cụ Lý Mẹ Chúng nhận nuôi. Người mẹ còn quay lại thăm con nhiều lần từ lúc gia đình nuôi sống tại Bản Lọt, rồi về cây số thứ 12, cây số 16 quốc lộ 70. Một lần vào khoảng năm 62-63, mẹ tới thăm dẫn theo một em trai nhỏ mà ông Kim chưa từng biết. Sau đó không lâu, mẹ mang rổ đào và đồ chơi đến thăm, nhưng cha mẹ nuôi giấu ông Kim trong nhà. Ông còn nhớ rõ tiếng khóc của mẹ. Từ đó, mẹ ông không đến nữa, để ông càng trưởng thành, càng thương nhớ mẹ nhiều hơn. Mẹ ông nếu còn, năm nay bà khoảng 75-80 tuổi, còn người em gái và em trai, nếu biết câu chuyện về anh Kim, hãy liên hệ với chúng tôi. Ông Trần Thanh Danh ước mong được gặp người mẹ mà ông đã phải xa từ lúc mới 7 ngày tuổi. Mẹ ông tên là Phạm Thị Út, còn gọi là Thúy Hồng, là người Phan Thiết. Cha ông là Trần Văn Cõi, người Sài Gòn, đi lính quân y, làm tại nhà thương Phan Thiết thì gặp mẹ ông khi đó làm thợ may. Hai người đưa nhau vào Sài Gòn sống vào năm 1957. Vài tháng sau thì sinh ra ông Danh.
Khi ông Danh được 7 ngày tuổi thì ông bà ngoại từ Phan Thiết vào, bắt mẹ ông phải theo về, không được chung sống với ba ông nữa. Nghe kể, ông bà ngoại của ông Danh có đặc điểm là mỗi người chỉ còn một con mắt. Ông ngoại khi đó làm chủ tịch hội xe ba bánh ở Phan Thiết. Khi ông Danh được 5 tuổi thì người cha, ông Trần Văn Cõi, qua đời. Sau đó, ông bà nội chuyển về tỉnh sinh sống, nên nghe nói bà Phạm Thị Út có quay về Sài Gòn tìm con nhưng không gặp. Anh Nguyễn Văn Sơn mong tìm lại những người thân yêu của mình mà anh đã không còn gặp từ khi đi lạc lúc anh mới khoảng 5 tuổi đến nay. Anh nhớ tên bà nội là Thu, bố là Hùng, người anh trai là Hải, hơn anh chừng 5 tuổi. Một buổi sáng của năm 1979 hoặc 80, bà nội đi chợ sớm. Anh Hải dẫn Sơn xuống cano, đi từ quê ra trốn thị xã, nói là đi tìm bố mẹ. Khi tới Việt Trì, vừa đói vừa mệt, anh Hải gửi em Sơn cho bà Yến, nhờ trông giúp để đi tìm bố mẹ. Sơn ở với bà Yến chừng 1 năm, không thấy anh Hải quay lại, nên đòi bà Yến dẫn đi tìm anh trai. Từ đó, Sơn được giao cho một gia đình khác làm con nuôi. Còn mẹ, bố Hùng, bà nội Thu và anh Hải, Sơn không còn gặp được nữa. Anh Phạm Văn Dũng ở Huế tìm em gái tên Tâm vì khó khăn quá mà mẹ phải cho đi lúc em mới 4 tuổi. Đó là vào năm 76-77, người mẹ, bà Lê Thị Món, một mình nuôi 4 con nhỏ, mà con trai lớn là anh Dũng, còn con gái út là em Phương Tâm. Bà Món dẫn các con từ Huế vào Đà Nẵng, và tại chợ Cồn, bà cho đi người con gái nhỏ, Phương Tâm, cho một người phụ nữ. Người này nói, nhà bà ở gần chợ Chiều của Sơn Trà. Bà hẹn khi nào Tâm 12 tuổi, bà sẽ dẫn Tâm về Huế thăm mẹ. Sau này, bà Món và anh Dũng đã đến Sơn Trà tìm nhiều lần mà không gặp lại. Khi mẹ cho đi, em Tâm đang bị sài đẹn, đầu cạo và luôn trùm khăn vải. Lúc đó Tâm mới 4 tuổi, năm nay chị 43, không biết chị có còn tên là Tâm nữa không? Anh Dũng hy vọng chị còn nhớ. Nhà mình là ngôi nhà tranh vách đất, ông ngoại cuốc khoai lang, em thường đứng cầm giá nhặt khoai. Gần nhà có ngôi chùa, anh thường cõng em tới đó chơi. Trước nhà là con đường nhựa có giếng nước, có mấy xào ruộng. Anh thường cõng em đứng đó để đợi mẹ đi chợ về. Trưa hè nóng, anh thường lấy quạt mo quạt cho em ngủ. Có người phụ nữ nào ngoại 40 tuổi đang làm con nuôi ở Đà Nẵng, thấy trong ký ức của mình có những hình ảnh như vậy không? Xin hãy liên hệ với chúng tôi. Con trai đi tìm mẹ. Anh Hạnh nghe mẹ nuôi kể lại rằng vào năm 1990, bà lên bệnh viện tỉnh Gia Lai để sinh, nhưng không may đứa trẻ bị mất. Buổi chiều hôm đó, có một người phụ nữ cho một đứa con trai mới sinh, nên bà xin đứa bé về nuôi và đặt tên là Hạnh. Đứa bé được bọc trong một tấm vải màn, không có quần áo, chỉ có một chiếc khăn nhỏ che đầu. Khi cho con, người phụ nữ cúi mặt, đội nón, mặc áo mưa và dắt theo một bé gái chừng 8 đến 10 tuổi. Sau khi nhận đứa bé, mẹ nuôi quay vào định lấy tiền cho, nhưng khi quay ra thì người phụ nữ đã đi mất, không để lại bất cứ một vật dụng hay thư từ gì. Năm nay, anh Hạnh đã 27 tuổi. Anh tha thiết mong được gặp mẹ đẻ của mình. Thưa quý vị, chúng ta vẫn chưa quên câu chuyện từ đầu của chương trình, đó là bà Trần Thị Hoa, quê ở Sơn Hòa, Phú Yên, đã cho một con gái cho gia đình ông Hà Ngũ Hỷ và bà Nguyễn Thị Ngọc Lệ khi đã ở trong nhà họ một vài năm tại Buôn Mê Thuột vào năm 1975. Và bây giờ thì bà tha thiết tìm lại con của mình. Cuộc tìm kiếm của chúng tôi đã phải dừng lại trước thông tin là ông Hỷ đã mất vào năm 2000 tại một xã thuộc Buôn Đôn, Đắk Lắk. Còn bà Lệ thì không biết ở đâu. Vâng, nhưng mà rồi từ đây thì chúng tôi lại xuất hiện thêm một cái hướng đi mới. Tức là sau khi mà tra cứu thông tin về ông Hỷ thì đội tìm kiếm của Như Chề của Chị Ly đã tìm ra một chi tiết, tức là ông Hỷ có một người chị ruột. Vâng, một người chị ruột tên là Hoàng Thị Bích Liên, trước đây đã từng làm tại nhà thương Chợ Quán.
Bà Liên thì đã cao tuổi, bà sinh năm 1937. Được biết là năm 2010, bà sống tại bến Hàm Tử, phường 1, quận 5. Tuy nhiên là khu vực này đã được giải tỏa khi làm đại lộ Võ Văn Kiệt. Và nhờ sự hướng dẫn của anh Tiến và anh Nhân, cảnh sát khu vực ở quận 5 và quận 6 thì cuối cùng chúng tôi đã tìm được nơi ở mới của bà Liên. Em tôi là Hỷ đó, rồi nó mới đi lính đâu trên Ban Mai Thuột á, thì tôi cũng không biết nữa. Đó, rồi sau giải phóng thì nó cũng ở đâu trên đó luôn. Thành ra đâu có tin tức gì nó đâu, thì tôi sẽ ở dưới này. Đó, rồi gia đình không có liên lạc, hồi đó cô thấy không, đâu có dễ liên lạc được. Đó, vậy đó. Bà Liên cũng cho biết ông Hỷ đã qua đời, còn bà Lệ nghe đầu cũng đã mất không lâu sau khi vợ chồng ông bà chia tay. Đâu có đứa gái ông Hỷ đâu, Hỷ nó đâu có, hình như nó không có con á. Vậy là đã gặp được bà Liên rồi, nhưng vẫn chưa có manh mối nào về chị Thu. Thưa quý vị, và trong chuyến công tác tại Phú Yên thì cạnh việc đến tìm hiểu trường hợp ly tán của gia đình bà Trần Thị Hoa và của gia đình ông Lê Trọng Hường, thì Như Tre của cuộc chia ly còn tổ chức một cuộc đoàn tụ cho một người cha là ông Nguyễn Văn Điêu, 80 tuổi, gặp lại con trai của ông và những người ruột thịt đã ly tán từ năm 1972 đến nay. Có những trường hợp tha hương không người thân thích, tưởng là vô lý nhưng lại thành số phận. Như trường hợp của ông Nguyễn Văn Điêu, hiện sống tại huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên, vốn là một vùng kinh tế mới. Ông thì nhớ rõ tên cha mẹ và 9 người anh em, tên vợ, tên con. Và ông nhớ rõ gốc gác của gia đình nhiều đời sinh sống ở làng Vạn, Đông Hà, Quảng Trị. Vậy mà đến tuổi 83 này, ông vẫn đành chịu cảnh, không tìm ra bất cứ một manh mối nào về người thân. Người vợ sau của ông đã mất 3 năm trước. Ông Điêu vẫn sống cô độc, mang trong mình đủ loại bệnh tật. Thấy chương trình đến, ông mới vui lên và rời chiếc ghế ra vườn. Giờ tôi coi cái sổ mà điện thoại của chương trình là trên TV ạ. Ông ghi cái địa chỉ là hộp thư 05 ở Sài Gòn ấy. Rồi về tôi làm đơn trương rồi tôi gọi. Nhờ chương trình là tìm dùng được. Mà nếu chương trình gọi ra sổ điện thoại tôi mà tôi không bắt máy á, là tôi già tôi chết rồi. 10 năm trước, ông Điêu tìm về làng Vạn Chài ven sông Hiếu, là nơi tổ tiên ông bà đã sống cho đến đời ông trước khi ông đi lính. Tất nhiên không còn làng Chài sống ở trên sông nữa, còn người làng Chài đã đi đâu thì ông không hỏi. Cái côn ấy là côn của đất Trần Lạc, là nãy thì hồi sinh sống ở đấy thì cùng quá về bên cái côn này đấy. Như chị Hề của cuộc chia ly đã tìm được 2 người em của ông Điêu sống tại nơi giãn dân, xóm 4 Đông Hà. Nhưng ngược lại anh tôi á, là một cái người cũng khôn ngoan, hiểu biết. Mà 40 mấy năm không có tin tức để tìm kiếm gì về cha mà thân nhân ít lắm á, là phải tìm kiếm về cái địa chỉ mà cũ á. Có thì người nào con sống có ở đó hay là đã rời đi chỗ khác. Nhưng mà những cái tin tức nó không có đấy thì tôi cũng không hy vọng. Tôi nói chắc là chết lâu rồi. Nghe điện thoại thấy số lạ, mình tưởng là như khi ai họ cần làm cái việc chi, mình bắt lên alo thì nghe đội tìm kiếm họ điều tra về thân thể. Chỉ cần đội tìm kiếm điều tra, họ điều tra nói trong vòng khoảng 45-50 phút á, nhưng mà họ hỏi vài câu đầu thôi là em biết chắc chắn 100% là cha em còn sống. Có rất nhiều lý do khiến người thân đi lướt qua nhau mà không gặp được. 45 năm, vật đổi sao rời, một đoạn đường rất ngắn từ bờ sông Hiếu cho đến nhà của mấy anh em ông Kiềm, ai biết đâu mà chỉ cho ông Điêu. Nhưng cơ bản, ông Điêu đi tìm mà cũng không tin là còn người thân ở Quảng Trị. Vào mùa hè đỏ lửa năm 1972, ông đã gặp mẹ cùng 4 người em chạy khỏi Đông Hà vào Đà Nẵng. Theo suy nghĩ của ông, thì sau năm 1975, chắc họ đã đi kinh tế mới ở Lao Bảo, A Lưới hay Nam Đông, chứ không quay trở lại Đông Hà.
45 năm một đứa trẻ 2-3 tuổi mà 45 năm thì không còn cái gì nữa hết. Từ khi biết là ba em là đi thẳng không về á, là năm 75 á, em cũng vẫn đợi là coi thử ngày ông về. Năm 75 em đợi khoảng 15 năm là em không đợi nữa. Tại vì mình nghĩ á, cha mình có bỏ mình á, dù muốn dù không gì có bỏ mình đi chăng nữa thì cũng phải tìm về anh em, thì mình cũng cần tìm nữa. Với tôi năm tôi gặp anh thì là tôi 23 tuổi mà anh tôi là 33 tuổi, mà năm nay là anh tôi đã 79 tuổi thôi, tôi cũng 68 tuổi rồi. Bây giờ hạnh phúc thì vô bờ bến, bây giờ không thể tả được. Chú nhớ nhận ai không? Thằng Kim. Chú có biết ai không? Giờ cùng quấy này giờ là nhớ hay nói thế này biết. Vô đây con. Ngồi đây. Ngáo. Mất thì cảm tưởng mà mất thì mình sẽ đâu có biết. Giờ mà vô đây được thì không ngon nữa. 45 năm đang được kể trong một buổi chiều. Rất nhiều từ đáng lẽ đã được nói ra. Lẽ ra nếu ông Điêu cởi mở hơn khi đi tìm gia đình ở làng chài cũ thì cha con anh em ông đã được đoàn tụ như thế này từ lâu rồi. Đó là giờ tao già rồi tao tìm lại tụi bây giờ có được không? Trên ngày tháng tao còn không bao nhiêu nữa. Bây giờ gặp được tụi bây là ngon rồi. Quý vị, 42 năm, đối với gia đình nào thì 42 năm sẽ làm nên rất là nhiều thay đổi. Chứ đối với gia đình bà Trần Thị Hoa thì 42 năm trôi qua cũng chẳng có gì thay đổi nhiều. Vẫn một mẹ, 3 đứa con và chờ mong một người con đã biệt tăm từ năm 1975 đến nay. Vâng, hôm nay là có cô Hoa này, có các anh chị đến đây là mình sẽ phải có tiết vui đúng không? Và thế khi mà mẹ năm nay là bao nhiêu tuổi rồi ạ? Mẹ 85. Mẹ 85 tuổi rồi. Và khi mà mẹ đưa các anh chị rời khỏi Buôn Mê Thuột ấy ạ, vào năm 75 đó, thì tên của các anh chị vẫn như vậy, có thay đổi gì không? Dạ không. Chị là chị giới thiệu đi. Phan Thị Hái. Chị Phan Thị Hái. Dạ. Tên với là Phan Thị Hái mà tên gọi nha là tên Lung. Dạ. Còn em. Xong đến chị Liên. Chị Liên. Chị Liên là người viết thư đấy. Dạ. Phan Thị Liên. Và anh Út. Hiền. Dạ. Anh Út là mẹ sinh vào đúng năm mà ba mất ấy, ba bị lật xe và anh hai cũng mất. Vâng. Không biết là bây giờ nói ra những tên này thì không biết là chị Thu có nhận ra không? Thế nhưng mà ảnh, có những cái tấm ảnh như thế này ạ. Nếu mà chị Thu ở đâu chắc chắn chị Thu nhìn ảnh này và sẽ phải nhận ra thôi. Đến lúc cái chị Thu cũng đã
6-7 tuổi rồi đúng không ạ? Dạ 10 tuổi. 10 tuổi rồi đấy. Vâng. Đây, mẹ này. Mẹ Trần Thị Hoa. Cái này là chụp năm 1973. Chị Phan Thị Hái, còn có tên là chị Lùn. Đây là chị Phan Thị Bích Liên. Chính là người mà đáng ra là đã phải cho đi làm con nuôi rồi cơ. Vâng, mình có hình không? Mình có hình không? Đúng rồi. Vâng. Đó. Chắc chắn là chị Thu sẽ nhìn ra. Vâng. Và anh Út, anh Phan Thị Hiếu, Phan Văn Hiếu và anh Hiền, và còn bây giờ thì thường gọi tên là anh Thảo. Vâng. Đấy. Chị Hái này. Khi mà mẹ đưa các ba con về tới quê mình ở Củng Sơn đó, thì là chị Hái cũng đã lớn rồi đúng không ạ? Và lúc ấy là chị đi làm cùng với mẹ phụ để nuôi các em. Và gia đình mình bây giờ vẫn cứ sống quây quần như thế này. Đây là ảnh của anh Hiền hồi bé vào năm 73, lúc mà gia đình mình vẫn còn đầy đủ 4 người con. Và đây là cái ảnh mà của người chúng ta cần tìm, chị Phan Thị Bích Thu. Chị Phan Thị Bích Thu thì rất là giống với lại chị Phan Thị Bích Liên. Lúc ấy thì chị Phan Thị Bích Thu có đặc điểm gì không ạ? Đặc điểm là cái đầu tóc sồm, tóc hơi dày hơn. Tóc dày. Dạ, tóc dày hơn. Vâng. Thưa quý vị, lúc nãy thì chúng ta đã phải dừng cái cuộc tìm kiếm lại. Chúng ta đã bế tắc một chút ở chỗ rằng là tìm được thông tin ông Hỷ thì ông Hỷ đã mất. Bà vợ sau cũng như là bà Lệ của ông Hỷ thì không có thông tin gì. Rồi chúng cháu thì lại tìm tới nhà của người chị ruột của ông Hỷ là bà Hoàng Thị Bích Liên. Và bà Hoàng Thị Bích Liên thì lúc đó là cũng nói rằng là bà không có thông tin gì về những người liên quan đến ông Hỷ. Thế nhưng mà Vâng, tuy thế thì trong câu chuyện với bà Hoàng Thị Bích Liên thì chúng cháu đã bắt được một cái chi tiết, tức là hai người anh ruột của ông Hỷ và bà Liên thì đã sống tại Đà Lạt. Dạ, và tuy là hai người đã mất rồi nhưng mà vang giờ chết hết rồi. Nhưng mà các con của mấy bác ấy thì vẫn ở sống ở Đà Lạt. Dạ sống ở Đà Lạt mà không biết nó có biết không thì không biết. Một cháu thì nó bán ở ngoài chợ Đà Lạt rồi, còn mấy đứa nó cũng ở quanh đó hết. Đúng rồi, chị là chị Phúc. Vâng, trong lúc mà như chị Hề của chị Ly lên Đà Lạt để mà tìm gặp những người con của ông Vang đấy, ông Hoàng Văn Vang, trong đấy có chị Phúc bán hàng ở chợ Đà Lạt, thì bà Liên lại đột nhiên nhớ ra. Bà Liên đột nhiên nhớ ra và gọi điện cho chúng tôi nói rằng là bà chợt nhớ là bà Lệ đã từng có dẫn một bé gái từ 6 đến 7 tuổi lên nhà bà. Xuống đây hoài, con vợ mà bà Lệ bà cứ xuống đây hoài mượn tiền để mà đi buôn bán rồi gì đó. Hồi đầu bà dắt xuống thì bà nói con gái của bà, thì mình cũng tưởng là con gái bà thôi, tưởng con gái riêng của bà đó. Cái rồi cái hồi bà đi cái bà bỏ nó lại thôi chứ bà đâu có nói năng gì. Bà Liên đã nhận ra rằng người mà chúng tôi hỏi tìm có thể chính là cô bé mà bà đã phải bất đắc dĩ nuôi trong vòng 1 đến 2 tháng. Tôi phải nuôi nó đâu chừng tháng 2 tháng gì đó cái rồi anh Long tôi anh xuống. Bữa đó anh xuống chơi cái anh thấy vậy mới nói trời hoàn cảnh khổ quá mà giờ nuôi thêm con nhỏ này nữa. Đó anh mới đem lên trả cả ba mẹ nó. Cái đem lên không ngờ là hai vợ chồng nó đi mất tiêu. Rồi cái phải là ông anh tôi cũng phải nuôi. Đó là như vậy đó. Tại Đà Lạt, chị Phúc, con của ông Hoàng Văn Vang, anh bà Liên, khẳng định ngay rằng người được đem về từ nhà bà Liên đưa cho ông Vang nuôi chính là chị Thu. Từ khi mà chị Thu lên ở với bố mẹ tôi, rồi từ khi mà chị Thu đi ra ngoài để đi làm, tại gia đình tôi đông anh em, thì chị Thu ra ngoài làm thì có xin ở lại nhà chủ. Đến bây giờ thì đã bao nhiêu năm cô Thu đã có con và đã có gả con lấy chồng rồi đã cưới dâu và đã có cháu nội cháu ngoại hết rồi.
Cảm ơn chị. Rồi. Nó nhiều giai đoạn khổ lắm, nhưng mà mình nghĩ là mình bây giờ mình vượt qua là cũng đỡ rồi. Bán bánh bao đó thì chạy xe thồ đó thôi, ai kêu gì thì làm đó. Còn con giờ là nó đi làm là hai trai một gái, đứa nào cũng học nó nên trốn rồi có gia đình. Chị nhớ tên mình là Phan Thị Bích Thu, ba là Phan Hèm và mẹ là Trần Thị Hoa. Nhưng lý do vì sao mẹ lại để chị lại làm con nuôi và dẫn chị của em của chị đi thì chị day dứt hoài vẫn không thể hiểu. Là lý do là sao lại ngày xưa mẹ lại mang mình đi cho? Đó mình không hiểu. Chị biết là lúc đó là ba mất. Ba đi lính ba mất xong rồi đi về Phú Yên quê nội chôn. Đi không có cho mình đi. Rồi về chôn ba xong về lên trên đèo thì vẫn nhớ là đèo Đồ Rì rồi ông anh mất luôn. Rồi lúc đó mẹ về mẹ giao luôn, chôn cất anh xong rồi tự nhiên dọn để đưa buôn mấy thuồng là mẹ đưa luôn cho vợ chồng ông Hỷ. Rồi mẹ đưa vậy thôi mình không biết lý do. Nhưng mà đưa lên trên này thì lúc mà đưa ông bà Hỷ đưa lên á, thì trên xe ổng dặn là đừng có bao giờ nói mà là con nuôi, chị nói là thất lạc, là chị rất là thất lạc không, chứ đừng có mẹ chồng. Mấy chục năm ai hỏi chị nói là thất lạc thôi, thất lạc năm 75 chứ không nói là mẹ chồng. Cái cuộc sống của chị với gia đình ông bà như thế nào? Khổ lắm. Ở rồi cứ mỗi ngày đi lượm củi, lượm cà phê, về mà không đổ cà phê thì bà vẫn khổ lắm, không có cho đi học cái gì hết. Là ở dưới 30 thuộc đâu đó khoảng 1 năm, chứ giải phóng xong lại lên đây. Lúc đó chẳng nhớ là năm mấy, nhỏ quá mà. Chị Thu được gia đình ông Vang cưu mang vào đúng lúc đời sống cả nước khó khăn. Sau 5 năm ở nhà ông Vang, chị Thu xin ra ngoài để tập buôn bán. Nhưng buôn bán nào có đơn giản như chị nghĩ khi không có một đồng vốn trong tay. Chị đi ở cho nhà người này đến nhà người khác, cho đến lúc vào làm cho một nhà bán bánh mì, được thương mến, chính người chủ đã đứng ra gả chồng cho chị. Dạ, cũng buồn chứ, cũng mặc cảm lắm. Nhưng mà ngồi để làm hết người này tới người kia, rồi ở này ở nọ chút này nọ, rồi giấy tờ thì cũng không có, chứng minh cũng có. Sau này là mới lấy chồng, ông xã ông quen công an rồi mới làm hộ khẩu rồi cho. Nói chung là hồi đó thì mặc cảm, còn bây giờ có chồng gặp đứa gia đình chồng tốt, tuy nghèo nhưng mà cũng tốt, chồng con rồi cũng tốt, nhưng mà cũng ráng cho con ăn đi học tới chỗ. Mấy đứa nhỏ nó kêu mẹ đi kiếm bà ngoại đi, nhưng mà thật tình ra lúc đầu mình nghĩ trong bụng mình cũng có chút hận á, mình nói này nói nọ, với lại nghĩ lại cái mẹ kêu thôi chắc là bà ngoại với mấy gì cũng mất rồi mới không đi kiếm mẹ, chứ bà ngoại mà còn thì bà ngoại kiếm mẹ rồi, chứ mấy chục năm nay mình nghĩ vậy. Cũng giấu bí mật luôn, cũng nói là mẹ thất lạc rồi luôn, chứ cũng chẳng nói gì, cũng không có tâm sự gì hết, chỉ buồn trong lòng mình biết thôi. Sau hôm bữa chương trình mà gọi lên thì nói là mẹ như vậy thì tụi nhỏ nó mới biết là mẹ, bà ngoại cho mẹ, chứ hồi giờ nó cứ tưởng là thất lạc không thôi. Có khi nào chị nghĩ là chị nghe mẹ nói như vậy có nghĩa là mẹ không phải là người muốn cho chị đi? Thì đó là mình cũng hiểu lầm mẹ.
Bây giờ mình nghe mình giải tỏa bớt phần nào thì nó cũng đỡ buồn nữa. Chị giữ được một cái tờ giấy rất là quý, đấy là bản khai sinh gốc ạ. Mẹ Hoa cũng đã gửi lại cho chị khi mà để chị lại ở nhà ông Hỷ. Mẹ cũng rất là cẩn thận. Đây là tờ khai sinh gốc của chị, có ghi tên ba, ghi tên mẹ, ghi đầy đủ các chi tiết. Vâng, chị đâu rồi ạ? Khổ quá, bà ngồi đây nhé. Mọi người không biết sẽ mình lại được gặp nhau. Mẹ giờ đây con cũng khóc. Em không mẹ. Con đường đi vẫn có đi tiền nữa là nó không ăn rồi ngày bảy những cảnh Vâng, thưa quý vị, chúng tôi tin rằng là hầu hết những trường hợp mà cha mẹ phải mang con của mình đi gửi cho nhà khác đều là vì họ không có sự lựa chọn nào tốt hơn cho chính con của mình. Chúng tôi mong là cái điều này thì sẽ giúp các anh các chị mà hiện nay đang đi làm con nuôi ở khắp nơi á, con nuôi ở các nơi, thì các anh các chị hãy nhớ đến bố mẹ và thương bố mẹ đẻ của mình. Đừng tủi thân. Cha mẹ đã cho anh chị đi vì là muốn anh chị được sống như là chị Đào, là muốn được sống tốt hơn như là chị Thu. Có lẽ là dần dần thì xã hội cũng nên coi cái việc là nuôi con hộ người khác á, nuôi con nuôi á, là một hành động đẹp và cũng giản dị như mọi hành động đẹp khác. Thưa quý vị, để có những cái cuộc gặp khó tin như ngày hôm nay thì Như Chè của cuộc Chili đã nhận được sự hỗ trợ của những đơn vị giàu lòng nhân ái. Đó là công ty bảo hiểm nhân thọ Prudential, của các cục nghiệp vụ A93, C53, C72 của Bộ Công an, Trung tâm phân tích ADN và công nghệ di truyền, của thép Bobina, của hãng hàng không Vietjet Air, và xin chân thành cảm ơn quý vị rất nhiều. Tại Như Kề của cuộc Chili số 113, cho con đi để con được sống tốt hơn. Quý vị có thể xem lại trên trang web của chương trình là hãy lên tiếng.vn bắt đầu từ ngày mai, ngày Chủ nhật. Và giờ phát lại trên sóng VTV1 là lúc 14 giờ 10 phút ngày thứ năm 14 tháng 12 và trên VTV4 là lúc 14 giờ 10 phút ngày thứ bảy 23 tháng 12. Chúng tôi xin chào và hẹn gặp lại quý vị và Như Chè của cuộc Chili số đầu tiên của năm 2018 vào ngày 9 tháng Giêng năm 2018. Xin kính chào, hẹn gặp lại quý vị.